Chào mừng các bạn đến với Philippines. Sự nghèo đói của quốc gia này là một cái gì đó mà các bạn có thể thấy rõ, có thể bắt gặp mọi nơi trên đường phố ở thủ đô Manila. Tình trạng quá tải về dân chúng, tình trạng thất nghiệp đẩy một bộ phận lớn người dân ở thủ đô Manila vào một tình trạng nghèo đói cùng cực. Hậu quả là ở Manila có rất nhiều những khu ổ chuột. Có một nơi mà hiếm ai có thể nghĩ rằng sẽ có người sống ở đó. Tuy nhiên ở Philippines đó là một hiện thực. Trong khoảng thời gian 70 năm trở lại đây, nghĩa trang phía Bắc ở thủ đô Manila là nơi ở của khoảng hơn 10.000 người. Và con số này ngày càng một tăng. Ban đầu đây chỉ là nơi ở của những người quản trang nghèo. Dần dần những người nghèo khác ở xã hội Philippines cũng khám phá và phát hiện ra nơi này. Họ chuyển tới đây sống vì họ không đủ tiền thuê nhà bên ngoài. Và họ cũng không còn bất kỳ một cái sự lựa chọn nào khác để có thể sống sót. Nơi đây không khác gì một thành phố trong nghĩa địa. Bởi như các bạn thấy thì ở đây có cả những con phố, những tên phố. Trong thời gian 70 năm là nơi ở của những người nghèo, thì khu nghĩa địa này đã chứng kiến sự ra đời của nhiều thế hệ trẻ em khác nhau. Những người nghèo đến đây và họ tìm những phần mộ nào còn trống để biến nơi đó thành nhà ở của mình. Và trong khu nghĩa địa này thì hầu như tất cả các ngôi mộ mà có thể ở được thì đều không còn trống. Và cái khu phố này có những con ngõ trông rất là bình thường nếu mà các bạn đi thẳng như này. Còn khi nhé sang hai bên như này thì các bạn sẽ thấy sự khác biệt. Trong này có tất cả các cửa hàng bán các nhu yếu phẩm cần thiết cho cuộc sống thường nhật của người dân. Và mọi sinh hoạt của cả gia đình diễn ra trong một cái khoảng diện tích khá là nhỏ. Những người sống bên cạnh những người chết như một điều hết sức hiển nhiên. Thậm chí còn có những gia đình sống trong những ngôi mộ mà nó đã được bỏ hoang hoặc đã được mở nắp. Và di hài của người quá cố vẫn còn nguyên ở trong nấm mồ đó. Cho dù đối với những người ngoài thì đây là một điều khá không bình thường, song đối với những người dân ở đây, do họ đã quá quen với hoàn cảnh cuộc sống như vậy, thế nên việc sợ ma hay sợ bất kỳ một cái thế lực nào đó không nằm trong suy nghĩ hay tiềm thức của họ. Lý do thì cũng khá đơn giản, tại vì những người sống trong đây là những người thuộc tầng lớp nghèo nhất xã hội. Do vậy họ có nhiều nỗi lo khác trong cuộc sống để bận tâm và suy nghĩ hơn là nỗi lo về ma quỷ. Đây là một khu dân cư vẫn được coi là khá nguy hiểm, vì tỷ lệ tội phạm diễn ra ở những khu như này vẫn còn rất là cao. Trong số những người nghèo sống ở trong khu nghĩa địa này còn có những thành phần buôn bán và nghiện hút ma túy, cũng như các thành phần tội phạm khác trong xã hội. Còn đây là một trong những nhà hàng trong cái thành phố ở nghĩa địa này. Khi đi trong phố này các bạn không nghĩ rằng là mình đang đi trong một nghĩa địa, tại vì có những cái ngôi mộ người ta xây rất là đẹp, rất là kiên cố. Ví dụ cái phần mộ này các bạn đã nhìn thấy không khác gì một ngôi nhà. Có cửa ra vào hẳn hoi.
rất là rộng rãi và đẹp. Tuy nhiên những cái khu mộ kiểu này thì thông thường người ta đóng cửa lại như các bạn thấy đây, và không ai được phép ở trong này, chắc là gia đình người ta không cho phép. Những ngôi mộ như này không khác gì một ngôi nhà, và thậm chí còn có cả tầng thứ hai. Ngôi này nữa rất là to, có khi to hơn cả những ngôi nhà bình thường. Cái phần mộ có những 4 tầng. Phố xá ở đây khá là rộng. Ví dụ như con phố này, nếu mà các bạn chỉ lướt qua đây mà không nhìn sang hai bên thì khó có thể nhận ra rằng mình đang ở trong một nghĩa trang. Và những ngôi nhà ở hai bên đường thực chất là những ngôi mộ. Since 2007 I'm here. 2007. Yes. But I'm not born here. I'm staying here. I'm living here. Then I have two baby here. 2 babies. Yes, yes. What was the reason that you moved to this cemetery to live? Because I don't have house. You don't have a house in Yes, Manila? own house. I don't have a own house. House and lot, no. No more because I'm poor. Yes, no more work. I am caretaker here. You're a caretaker? Yes. Ah, okay. Yes. And I'm carrying that like that. And well, you moved from another city to Manila, right? From another province, or you come from Manila? I'm from pure Manila, but I was born there in province Laguna. Laguna. Yes. Ah, okay, I see. How's the life here in cemetery? The life here is same, like in outside. Eating, showering, Well, working here, working. like that. Well, you moved here because you have no house. I don't have a house. It is difficult to find a house in Manila, or it's not affordable. It's too expensive. It's too expensive there in outside. It's very expensive there. So if I have a choice, I have a money. I will put the house there. If I have a money or I have a work, but I don't have work, so I stay here. Do you have to pay anything to live here? Do you have to pay rent here? Do you have to pay anything? No. It's free to live here. No, it's free. Only I pay water, food, like that. Only that. But I have a child, firstborn, have student now. And you can choose any graves to live in. Or No. how is it? If you have like that. I don't have like that. But the owner this grave. If the owner this grave say yes to you to live there. If they allow, you can live in. Yes. Yes. I see. If the owner is okay. If no, not stay there. You choose another one. That's enough here, Yes, right? It's yes, enough. yes. Delicious. Delicious, yes. If you don't have money, a little bit money, you cannot buy
whole chicken. Only bone chicken like this. It's only 15 pesos. 15 pesos. Yes, if you have 15 pesos, so you buy this, then you eat. This is my son. Như bạn thấy thì cô gái này cũng chỉ có đủ tiền để ăn cái thức ăn tên là pak pak. Ở đây là thức ăn người ta lấy lại từ rác về. Bới rác cũng là công việc chính của rất nhiều người dân ở đây. Ví dụ cô này có đang làm cái công việc bới những trong thùng rác ra những cái gì có thể sử dụng được. Ví dụ đi tìm từng cái đồng xu nhỏ một trong những đống rác. Và cũng tìm được khá nhiều. Trong này cũng có rất nhiều xu. Với những đồng xu rất là nhỏ bé này, họ có thể mua được một vài cái túi pak pak để ăn. Đại đa số người dân ở trong khu thành phố Nghĩa Địa này cũng làm công việc liên quan đến nghĩa trang. Ví dụ như vệ sinh, sơn sửa lại các cái ngôi mộ, thậm chí là bốc mộ. How much do you get for cleaning a grave? 600. 200? 600 for one grave. No. Not one grave. Like 8 days. He need to clean us. Once they are going home after George Washington, it's a little home. Yeah. Okay, let's go and follow you. Yeah. Go inside that. It's just a little, yeah. Maybe they'll go to home. How long have you been living in this cemetery? In 54 years. Very hard. 54 years. Oh yes. 54 years. Still like passport. How old are you? I'm 54. 54. Oh yes. Đây các bạn hãy chiêm ngưỡng nơi ở của cô này, 54 tuổi nhưng mà trông như bà cụ 70. Răng không còn một chút nào hết. How about the Harry now? The Vietnam. Và bây giờ chúng ta vào thăm một gia đình nữa. Các bạn hãy xem cái hoàn cảnh sống của gia đình này. Một bà cụ rất là già rồi. Ilan taong ka na raw dito, te? Matagal na ako dito. Masasampu na. 10 years? Only 10 years? 10 years. Yes. Saan ka daw nakatira dati? Sa Novaliches. Novaliches. She lived in Novaliches before. But Namatay ang mister ko. Dito na ako. her husband died. She come back here. Ilan taong na raw, te? Ako, 80 plus. 80. 80. Yeah. 86. 86. 86. Pasabay mo kay mama mo pagsaing. Bà cụ này đã 86 tuổi rồi, chỉ có một đứa con và con cũng nghèo nên là không thể quan tâm đến cụ được. Do vậy mà công việc chính của cụ là đi ăn xin để sống qua ngày. Các bạn thấy cái cảnh rất là cơ cực. Ako lang. May kasama nga ako dito, hindi naman tumutulong. Kanin. Did you see? Rice. Kaya sabi mo, pwede kami tulungan mahigaan para hindi lumamigan. Ano mo yan? Hindi. Ano lang yan. Mamimili. Và gia đình cô này đã sống 4 thế hệ trong cái căn nhà này. My friend too.
những người phải vào đây sống thì có rất nhiều thành phần trong xã hội. Ví dụ như cô gái này 16 tuổi nhưng đã có con rồi. Puta, kaganda pala ng bahay mo. So how old are you? Ilan taon ka na? 16. Do you get any support from your family? No. No. Her mother's already died. Ah, okay. She don't have mother. Only father, but her father have sick. Understand. You see, her baby. Còn cô gái trẻ này mới 22 tuổi mà có 3 con. 2 và 3. Em bé lớn nhất này là mới có 5 tuổi. 5, right? December 12. 5. Em bé này sẽ 5 tuổi vào tháng 12 này. Có nghĩa là cô bé này 17 tuổi là cũng sinh con rồi. Và các bạn hãy nhìn dung răng của cô bé này. Mới 22 tuổi nhưng mà răng đã rụng hết rồi. Sira. Sira. What happened with the teeth? Sira na nabulok. Broke. Broke. Đây là nội thất của gia đình cô gái 22 tuổi nhưng mà đã có 3 con. Trông còn tươm tất một chút, sạch sẽ một chút. Đây còn một cái trạm bơm. Người dân có thể ra đây để mua nước. Một can nước như này giá chỉ 3 peso. You said 2 weeks out, it's not a shower. 2 weeks. Oh yes. Và đây cũng là nơi để người dân ra tắm giặt luôn. Ví dụ cô này cô nói là 2 tuần cô mới tắm một lần, có đủ tiền để mua nước để tắm. Và nước này khi mua về người ta sẽ uống ngay chứ họ không đun lên. Trò chơi của những em bé sống trong thành phố nghĩa địa. Khi người thân của người quá cố không đủ tiền để có thể tiếp tục thuê mộ, hoặc những ngôi mộ bị thất lạc người thân, thì người ta sẽ đào các ngôi mộ đó lên để lấy chỗ cho những người thuê mới. Và trong khu nghĩa địa này có rất nhiều ngôi mộ đã bị đào lên như vậy. Và hài cốt của những người quá cố được bọc một cách rất tạm bợ, cho vào một cái bao rồi để ở dưới những ngôi mộ đã bị bỏ hoang. Và khi vào đây thăm thì việc gặp những phần hài cốt nằm ngổn ngang ở đâu đó là một việc hết sức bình thường, và đôi khi tạo nên một cảnh quan khá rùng rợn. Dù gì thì cuộc sống ở trong thành phố nghĩa địa này vẫn diễn ra một cách hết sức bình thường. Người lớn thì vẫn phải lo cho cuộc chiến sinh tồn, còn trẻ em ở đây thì vẫn không mất đi cái vẻ hồn nhiên vốn có. Sau khi đi thăm cái thành phố trong nghĩa địa này, thực ra mình không có cái lời nào để tả cái tâm trạng, tả cái suy nghĩ của mình hiện nay. Thôi thì để các bạn tự đưa ra cái nhận xét của mình. Đúng là hiếm có nơi nào mà thể hiện rõ hơn cái sự bần cùng và cái sự nghèo đói của người dân. Tuy nhiên cũng phải nói rằng là ở đây dù sao thì còn sạch sẽ và thoáng đãng hơn, còn tốt hơn là những khu ở chuột khác ở Manila.